Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, để mà nói hiện tại, Vương Lâm mới chỉ đang ở dương thực mà thôi. Muốn lên Khuyên Niết, Tịnh Niết hay Toái Niết quả thật là khó như lên trời vậy. Bởi vậy để mà nói, tu sĩ bình thường ai lên được tới cảnh giới Đạp Thiên quả thực là quá khó khăn rồi. Cho dù là tu luyện cả đời hay thôn phệ cả đời, cảnh giới kia vẫn là rất mong manh và quá tầm với. Bởi vậy, việc có tu sĩ bước lên Đạp Thiên cảnh vẫn là sự chấn động của toàn bộ giới tu sĩ trong tinh nghịch. Cũng chính vì vậy, sau khi Vương Lâm đột phá Đạp Thiên cảnh, một chiêu trảm sát Thiên Vận Tử truyền ra, phản ứng của toàn bộ tu chân giới thật sự chấn động. Tục ngữ có nói, điều chưa biết mới là đáng sợ nhất, nhưng lời này đặt trong thế giới tu tiên dường như chẳng hề đúng. Bởi lẽ, trước khi trận chiến cuối cùng mở màn, Vương Lâm thậm chí còn chưa rõ kẻ địch của mình rốt cuộc là ai. Thế nhưng, trong thâm tâm hắn lại chẳng hề sinh ra chút bất an nào. Ở quê hương Chu Tức Tinh, hắn an tĩnh dựng nên một mảnh ảo cảnh, cùng ảo cảnh của lính Mộ Uyển, ung dung sống qua mấy trăm năm, không hề mang theo chút gấp gáp nào của một đại chiến sắp sửa ập đến. Cho nên, trong trận chiến cuối cùng kia, hắn đã đột phá Đạp Thiên cảnh, lại một tay trảm sát Thiên Vận Tử, phản ứng của chúng nhân càng thêm kỳ diệu. Đầu tiên là Lục Mặc, kẻ được xem như đại đạo diễn đứng sau bức màn. Tuy toàn bộ quá trình hắn không có mặt tại Tiên Cương Đại Lục, nhưng kết cục từ sớm đã được hắn biết rõ. Vì vậy, trước khi đại chiến mở màn, hắn đã quay về, tận mắt chứng kiến Vương Lâm tham ngộ, mạnh mẽ tiến vào cảnh giới Đạp Thiên, rồi chỉ bằng một bàn tay đã bóp nát Thiên Vận Tử. Trong lòng hắn chẳng gợn chút sóng. Ngay cả khi nhìn thấy Diệt Sinh lão nhân cùng Vương Lâm đánh cờ, rồi cuối cùng đánh cúi đầu nhận thua, hắn cũng không hề kinh ngạc. Trong mắt Lục Mặc, thiên hạ muôn sự vốn chẳng đáng một lời, ngoại trừ việc có liên quan đến Lý Mộ Uyển. Cho nên, khi thấy Vương Lâm mang theo Lý Mộ Uyển xuất hiện trước mặt hắn, gương mặt vốn đã lạnh lùng tĩnh mịch qua hàng trăm vạn năm kia, rốt cuộc cũng xuất hiện biến hóa. Nước mắt dù xấu xí nhưng đã tuôn rơi, hắn kinh ngạc bởi Lý Mộ Uyển thật sự được hồi sinh, nỗ lực mấy vạn năm của hắn cuối cùng đã có hồi báo. Chỉ là người ở bên nàng lúc này lại không phải hắn, mà mãi mãi sẽ chẳng bao giờ là hắn. Để không ảnh hưởng đến cuộc sống sau này của Lý Mộ Uyển, cũng để tự mình gánh lấy thống khổ, Lục Mặc lựa chọn xóa đi sợi dây nhân quả của bản thân, trở về dung nhập vào bản tôn. Điều này khiến Vương Lâm than thở, bởi hắn chỉ vì cứu Lý Mộ Uyển mà chiến đấu hơn 3.000 năm đã cảm thấy gian nan. Thế nhưng, phân thân kia lại vì cùng một mục đích mà nhẫn nhịn mấy vạn năm, đi qua vô số luân hồi. Thì ra, chính phân thân của hắn cũng si tình đến như vậy. Tiếp theo là Cổ Đạo Đại Thiên Tôn, kẻ duy nhất tận mắt chứng kiến trận chiến cuối cùng nơi Thái Cổ Thần Cảnh. Năm đó, hai vị cường giả đỉnh phong của Tiên Cương Đại Lục vì muốn truy tìm chân tướng mà không tiếc lấy cái chết để nghiệm chứng xem lục địa này có phải chỉ là mộng cảnh của một vị đại năng hay không. Cổ Đạo, với tư cách là truyền nhân duy nhất của Cổ Tổ, chẳng những thừa hưởng đại bộ phận thần thông mà còn kế tục cả chấp niệm chưa thể giải. Vì thế, trước khi Thái Cổ Thần Cảnh mở ra, hắn từng khẩn cầu Vương Lâm đưa hắn cùng đi tìm hiểu chân tướng. Khi tất cả hạ màn, trong tâm Cổ Đạo không còn chấn động, song nhiều hơn cả lại là cảm giác như gánh nặng buông xuống. Thỏa mãn di nguyện của Cổ Tổ chỉ là thứ yếu, mấu chốt là hắn biết được toàn bộ Tiên Cương Đại Lục chẳng phải hư ảo chi mộng, mà chính mình cũng là tồn tại chân thực. Điều này khiến tâm cảnh hắn càng thêm kiên định, khó bị ngoại vật dao động. Chân tướng của Tiên Cương Đại Lục hiển nhiên không nằm trong việc sinh hay tử. Đạo hành tu luyện một đời, rốt cuộc để hắn đạt đến cảnh giới có thể nhìn rõ thiên hạ chúng sinh. Cuối cùng lại phát hiện ra tất cả bất quá chỉ là một giấc mộng của kẻ khác. Trong chân tướng như thế, lại có mấy ai có thể kiên định giữ vững đạo tâm. Tiếp theo, đó là Diệt Sinh lão nhân trong nghịch trần giới. Lão là người duy nhất chỉ dựa vào tu vi bản thân có thể ở nơi xa xăm mà nhìn thấy rõ từng cảnh tượng của chiến trường. Khi chứng kiến Vương Lâm đột phá Đạp Thiên, một chiêu trảm sát kẻ địch cuối cùng là Thiên Vận Tử, trong lòng Diệt Sinh lão nhân hẳn là vừa mừng rỡ vừa tràn ngập mong chờ. Từ bố cục gian đình mà lão bố trí, có thể thấy giữa lão và Lục Mặc từng có một hồi luân đạo. Chỉ là kết quả lại không thu được điều bản thân mong muốn. Bởi vậy, lão mới không lập tức mang linh hồn của Hạc Chọc Lông trở về giao cho Tô Minh, mà chọn lưu lại nghịch trần giới hàng vạn năm chỉ để chờ đợi bản tôn Lục Mặc hiện thân. Giờ đây, sau mấy vạn năm dài đằng đẵng, sự chờ đợi cuối cùng cũng có hồi báo. Dù kẻ mạnh tới đâu, khi trông thấy kết quả mong đợi cũng khó lòng giấu nổi niềm vui. Từ việc Diệt Sinh lão nhân thúc giục Vương Lâm cùng đánh một ván cờ, cũng có thể nhận ra trong niềm vui kia ẩn chứa một tia mong chờ. Lão muốn biết chờ đợi mấy vạn năm rốt cuộc có thể đổi lại một đáp án khiến bản thân hài lòng hay không. Bởi vậy, bề ngoài Diệt Sinh lão nhân vẫn luôn giữ thái độ ôn hòa, khách khí. Nhưng với Vương Lâm, ván cờ kia lại là sinh tử chi cực. Nếu hắn không đưa ra đáp án mà đối phương mong đợi, một trận sinh tử quyết chiến ắt khó tránh khỏi. Dù sao, chờ đợi mấy vạn năm mà không đổi được điều như ý, bất kỳ ai cũng sẽ bùng nổ trong chớp mắt. Huống chi, Diệt Sinh lão nhân chưa bao giờ là loại người dễ dàng tha thứ. Kế đến là Lăng Thiên Hầu. Khi nhìn thấy bóng dáng Diệt Sinh lão nhân, hắn trở thành người chứng kiến cuối cùng khoảnh khắc Vương Lâm đăng đỉnh, một chiêu diệt sát Thiên Vận Tử.
Khoảnh khắc ấy, trong lòng hắn ngập tràn chấn động cùng cảm khái. Lần đầu tiên, hắn gặp Vương Lâm, đối phương chỉ là một tiểu tu sĩ hóa thần kỳ, ngay cả tư cách lọt vào mắt hắn cũng chẳng có. Lần thứ hai gặp lại, Vương Lâm vẫn chỉ là một quân cờ trong tay Thiên Mệnh Tử, thậm chí còn cần hắn xuất thủ trợ giúp mới có thể thoát khỏi Thiên Vận Tinh. Ngay cả trong động phủ của Tiên Đế, dù Vương Lâm thi triển được lực lượng Thái Sơ, Lăng Thiên Hầu khi ấy cũng chưa từng thật sự coi trọng. Bởi chủ nhân của hắn, Diệt Sinh, đã sớm đứng vững ở cảnh giới Đạp Thiên, hắn theo hầu bên cạnh vô tận năm tháng, chứng kiến thiên tài nhiều không kể xiết, tầm mắt từ lâu đã cao tới cực điểm. Thế nhưng hiện tại, thiếu niên năm nào hắn không buồn để ý, đã hoàn toàn vượt qua mọi tưởng tượng, đi đến cùng độ cao với chủ nhân mình. Việc ấy sao có thể không khiến hắn vừa kinh hãi, vừa cảm khái cơ chứ? Và tiếp theo, một người quan trọng nhất với Vương Lâm, đó là Lý Mộ Uyển, kẻ cuối cùng cũng là người thắng lợi lớn nhất trong trận chiến. Nàng là người duy nhất từ miệng Vương Lâm biết được những gì đã diễn ra trong thái cổ thật cảnh. Có lẽ bởi quá nhiều chuyện vượt ngoài nhận thức, cho nên nàng không suy nghĩ quá nhiều. Trong tâm nàng chỉ có một điều, sư huynh của mình vì nàng đã phải chịu đựng biết bao khổ nạn. Ý niệm thứ hai chính là đau lòng cho tình lang của mình. Đối với nàng mà nói, cảnh giới, tu vi hay lực lượng tất cả đều là hư ảo. Trên đời này, điều quan trọng nhất với nàng chính là cùng Vương Lâm có thể kề vai, trọn đời bên nhau. Thật sự là quá trọn vẹn rồi đúng không nào các bạn? Liệu rằng các bạn có muốn biết tin gì chấn động về tinh nghịch nữa không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!